Ok bạn.
Từ ngày 25 tháng 1 năm 2015, Ủy ban Nhân dân quận Thanh Xuân bố trí một quán thủ tại địa điểm tại An Đường nhà ông Lê Thị Phương, hai quán trúng 10 đô, một ngày từ 25 đến 30 phút. Họ đều đã phải dùng găng tay, khẩu trang và dụng cụ tiêu dùng, không được tiếp xúc, ăn uống và tiếp xúc đối thuốc. Các phương án để cho nắm được và cùng thực hiện một loạt kế hoạch tiêu diệt. Cơ nào nặng với cơn nó không ăn đâu.